dưa mà nó bị nước thì đâu có sống. Mình đâu có biết được là năm nước nhiều, năm nước ít, buộc phải gửi trên lục bình. Thì dặn gửi mà bị nước không thì phải gửi rồi, chứ đâu có trồng xuống đất được, ngập nước nó chết sao. Tới thời điểm kéo ngô thì người ta kéo người ta cũng lên mô tròn chĩa gì đó, rồi người ta cũng đem phân bèo phân mồi người ta trồng gắn lên cái trên mô lục bình đó. Thì lục bình nước tới đâu thì nổi tới đâu thì ảnh sống tới đó, thì nước giật thì đầu tiên ảnh bám xuống đất. Trồng lục bình thì theo thấy như ở đây thì trồng lục bình thì cái trái nó nói chung nó cũng dễ đem kết quả hơn, như nó lớn.